Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Bánh flan và rau câu thì mình biết rồi ha. Nhưng mà nếu mà mình kết hợp flan với rau câu lại thì như thế nào? Nhận được yêu cầu từ nhóm vào bếp cùng Diễm Na Uy, Diễm đã làm thử và Diễm thấy cũng rất là ngon. Trong video Diễm chia sẻ 2 công thức flan để mình có thể lựa chọn sao cho phù hợp. Về rau câu thì Diễm cũng chia sẻ cái công thức rau câu lá dứa và rau câu cà phê luôn. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm bánh flan rau câu với Diễm nha. Với mỗi công thức flan và rau câu thì mình cần 6 cái ly. Thì cái ly này mỗi ly nó có cái dung tích là 300ml. Nếu mà mình có cái ly nhỏ hơn thì mình cứ chia đều ra thôi. Mình để sẵn ly ở đây nha. Bây giờ mình đi làm caramel. Nồi để làm caramel mình nên chọn cái nồi có cái đáy dày thì caramel cái màu nó sẽ đẹp. Diễm cho vào 60g đường và 30g nước. Mình cũng đi chuẩn bị sẵn một cái chén nước 30g. Mình để đây, khi mà mình thắng caramel cái màu đạt rồi thì mình sẽ cho vào để mình ngắt nhiệt, đồng thời mình giữ cái màu nó không có đậm hơn. Để cái nồi đường lên bếp thì Diễm để cái lửa lớn nha. Diễm chia sẻ cái cách thắng caramel này rất là dễ luôn. Mình cứ để cái lửa lớn như vậy, và như mà mình thấy ở đây đường nó sẽ tan từ ngoài vào trong. Đó, ngay giữa của cái nồi mình thấy đường nó chưa tan thì nó không có cái bọt khí đâu. Mình sẽ đợi cho đường nó tan hết thì lúc này cái bọt khí nó đều hết cái đáy nồi nè. Là như vậy. Thì lúc này mình hạ xuống lửa trung bình ha. Diễm để số 7. Và từ lúc này mình canh thì caramel bắt đầu nó sẽ chuyển màu. Khi mà nó chuyển màu mình thấy nó chuyển cũng từ ngoài vào trong. Thường là ngoài cái rìa nè. Nó sẽ vàng nhạt rồi từ từ nó chuyển cái màu vàng đậm hơn tí xíu. Lúc này thì mình cầm sẵn cái chén nước nha. Và mình canh. Khi mà cái màu caramel nó chuyển sang màu cánh gián đậm là mình cho nước vào liền. Thì Diễm thấy cái caramel nó rất là vừa và màu nó cũng đẹp. Đó, cho liền vào và cẩn thận nhắc cái nồi lên và lắc đều. Để cho caramel nó hòa tan vào trong nước Nếu mà mình thấy nó không tan thì mình nấu thêm thì nó sẽ tan ha. Diễm lắc thì Diễm thấy nó tan hẳn rồi nè. Thì mình lấy, mình cho liền vào những cái ly mình đã chuẩn bị sẵn. Nếu mà chưa có biết canh mình cứ cho từng ít một, mình chia đều ra ha. Rồi xong nếu mà còn thì mình lại chia đều ra lại. Làm sao cho đủ 6 ly nha. Mình để caramel ở đây cho nó nguội và nó đặc lại. Thì khi mà mình chế flan lên nó sẽ đẹp hơn. Cái mặt bánh flan nó sẽ mịn. Đầu tiên Diễm chia sẻ các công thức bánh flan truyền thống là mình sẽ đi nướng cách thủy ha. Công thức này thì mình cần 2 cái trứng gà và 1 cái lòng đỏ. Nếu mà mình không thích ăn cho nó đậm và nó béo thơm thì mình dùng 2 cái trứng gà cũng được. Về đường thì Diễm dùng 30g. Mình cho thêm tí xíu muối thôi ha, 1/8 muỗng cà phê. Rồi mình dùng cái phới lòng mình đánh cho trứng nó tan. Đánh sơ thôi, không cần đường tan cũng được. Rồi để sang một bên. Lấy một cái nồi, mình cân ra 250g sữa tươi. Nên dùng sữa tươi không đường ha. Tiếp theo là 125g nước cốt dừa. Nếu mà mình không thích nước cốt dừa, mình có thể thay bằng 125g kem tươi. Bắt nồi sữa dừa lên bếp, Diễm để cái lửa lớn và mình khuấy đều ha. Mình chỉ hâm cho nó nóng thôi. Đừng có hâm cho nó sôi, sẽ làm mất đi cái vị béo của nước cốt dừa. Khi mà mình thấy cái hơi nước nó tỏa lên nè, và mình nghe cái đáy nồi nó sôi nhẹ là mình nhắc khỏi bếp liền. Rồi mình khuấy trứng nè, và mình cho từ từ cái hỗn hợp nước sữa dừa này vào trong trứng. Vừa khuấy vừa cho ha. Cho từng ít một thôi. Khi mà cho khoảng được 1/4 cái lượng sữa dừa thì mình cho nhanh vào cũng được. Cách làm này thì rất là dễ, mình cứ khuấy đi ha, không có lo cái flan nó bị rỗ gì đâu. Sau khi khuấy đều rồi thì Diễm đổ ra một cái rây để mình rây lại những cái phần lòng trắng trứng mà nó giống như nó không có tan đều cái này thì mình bỏ đi nha. Hỗn hợp flan này mình thu được là 500ml, chia cho 6 cái ly thì mỗi ly nó khoảng 80ml. Mình có thể dùng cái cup là 1/3 cup để mình đong. Còn Diễm thì Diễm cứ chia đều ra thôi.
Sau khi cho flan vào ly rồi á, thì Diễm lấy một cái khuôn á, và mình cho những cái ly này vào trong khuôn. Sau đó Diễm lấy cái giấy nhôm á, mình sẽ đậy mặt khuôn lại, như vậy giúp cho khi mà mình nướng đó, cái mặt á, nó sẽ không có bị khô. Rồi mình cho lên cái dĩ nướng có rãnh, hoặc là nếu mình cho cái dĩ không có rãnh cũng được luôn, thì thời gian có thể nó chênh lệch khoảng 2 phút. Mình nấu một nồi nước sôi á, và mình cho vào, quan trọng là cái nước sôi nó ngập tới cái phần flan là được, như vậy giúp cho cái flan nó mịn, nó không có bị rỗ xung quanh cái thành đó. Mình đi làm nóng cái lò nướng trước rồi mình mới cho flan vào mình nướng nha, và Diễm để ở cái rãnh thứ hai của lò hoặc là rãnh giữa của lò đều được. Mình nướng flan này ở nhiệt độ là 150 độ C, 302 độ F trong thời gian là 45 phút. Tại vì mình làm có rau câu nữa, vì vậy mình nên nướng cho flan nó chắc tí xíu. Nếu mà mình muốn ăn cho nó mềm tan và không đổ rau câu thì mình nướng 40 phút cũng được. Sau 45 phút thì Diễm sẽ lấy ra, và mình lấy ra khỏi cái khuôn nước luôn ha. Mình lấy cái khăn mình đậy cái tay lại và mình lấy ra rất là dễ. Để Diễm mở ra cho mình xem. Flan nó đã đặc rồi, nhưng mà bây giờ nó còn rất là nóng. Vì vậy mình để cho flan nguội là mình có thể đổ rau câu. Hoặc là mình làm flan từ đêm hôm trước thì mình cất vào trong tủ lạnh, Diễm thấy sẽ ngon hơn. Bây giờ Diễm đi chia sẻ công thức flan mà mình không cần phải nướng hay là hấp. Mình có ở đây là 3 cái lòng đỏ trứng gà nha. Công thức này thì mình chỉ dùng lòng đỏ trứng gà thôi, tại vì mình không có làm chín đó. Tiếp theo Diễm lấy một cái nồi nè, Diễm cho vào 300g sữa tươi, cũng là sữa tươi không. Nhắc khỏi bếp liền ha. Rồi mình cho vào trong 3 cái lòng đỏ. Cứ cho từ từ vào trước ha, được khoảng 1/4 cái lượng sữa dừa thì mình cho nhiều vào. Cứ khuấy đều không sao hết. Khi mà mình thấy nó đã đều mịn như vậy thì Diễm cũng đổ ra một cái rây nha. Để cho những cái lòng trắng mình nó đặc thì mình bỏ đi. Mình chuẩn bị một cái tô nước thiệt là lạnh để mình ngâm gelatin vào. Thì gelatin Diễm dùng gelatin lá. Công thức này thì mình cần 6 lá. Nếu mà mình dùng gelatin bột là 3 muỗng cà phê. Một lá gelatin này thì mình cân nó khoảng hơn 1 gram tí xíu à. Để cái lửa trung bình thôi là số 7. Và mình khuấy thiệt là đều. Lưu ý là mình không nấu sôi, tại vì nếu mà mình nấu sôi thì cái flan nó không có được mịn. Mình cứ khuấy đều và mình thấy hơi nước nó tỏa lên nhiều là mình nhắc khỏi bếp liền. Nếu mà mình có cái cây đo nhiệt độ thì nó khoảng 70 độ C là được. Nhắc khỏi bếp thì Diễm lấy cái gelatin mà mình đã ngâm bây giờ nó mềm rồi nè. Mình dắt cho nó thiệt là ráo nước và mình cho liền vào trong cái nồi flan. Thì nó sẽ tan ra ha. Còn nếu mà mình dùng gelatin bột thì mình phải cho nước vào và mình hấp cách thủy cho nó tan, rồi mình mới cho vào trong cái hỗn hợp flan. Rồi mình đổ vào trong khuôn thôi. Thì cái flan này cái lượng nó sẽ nhiều hơn là cái công thức flan truyền thống. Thì mỗi khuôn nó khoảng 120ml. Mình đợi nguội và mình cất vào trong tủ lạnh thì cái flan này nó mới đông lại nha. Tốt nhất là mình nên để trong tủ lạnh qua đêm. Bây giờ Diễm đi làm rau câu. Thì đầu tiên mình nấu cái nước rau câu trước. Diễm có 350ml nước. Diễm cho vào đây 5 gram rau câu. Mình dùng rau câu giòn ha.
Rau câu giòn thì bên Diễm mua cái hiệu này là dễ nhất, là hiệu của Thái Lan. Rồi rau câu mình ngâm trong nước như vậy ít nhất là 30 phút ha, để cho rau câu khi mà mình để nguội hoặc là cất tủ lạnh nó không có bị ra nước. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị lá dứa. Diễm có 2 cái và Diễm rửa cho sạch, sau đó mình cắt nhỏ. Rồi mình cho vào 160 ml nước lạnh ha. Rồi mình mang mình đi xay nhuyễn nha. Sau khi xay nhuyễn xong thì mình bắt cho thiệt là ráo. Cái phần xác lá dứa đó thì mình thu lại được khoảng 160 ml nước lá dứa. Mình để ở đây nha. Bây giờ Diễm đi lấy cái phần flan ra khỏi tủ lạnh. Cái này là công thức flan truyền thống nè. Để sẵn ở đây, để tí xíu mình nấu rau câu xong là mình đổ liền. Cái nồi rau câu sau khi ngâm được 30 phút thì Diễm bắt lên bếp và Diễm để cái lửa lớn. Mình khuấy nhẹ nha, tránh cho những cái rau câu ở bên dưới nó bị cháy đó. Mình khuấy đều và mình hạ xuống cái lửa nhỏ nha. Nếu mà mình để cái lửa lớn lúc này nó sẽ bị trào. Hạ lửa nhỏ, nếu mà có bọt thì mình hớt bọt sạch. Và mình nấu tới khi mình thấy nước rau câu nó trong như vậy, rất là nhanh luôn, khoảng chừng 1 phút à. Thì mình nhắc khỏi bếp và mình chuẩn bị sẵn một cái nồi để mình chia cái rau câu này ra. Nếu có cân thì mình nên cân cho chính xác ha. Diễm cân là 210 g nước rau câu, hoặc là mình chia ra làm 2 phần bằng nhau cũng được. Mình bắt 2 nồi rau câu này lên trên bếp và mình để cái lửa nhỏ để mình giữ cho nó nóng, nó không có bị đông lại. Diễm lấy nước lá dứa nè và Diễm cho vào cái nồi 210 g nước rau câu ha. Mình khuấy đều và mình có thể để cái lửa lớn cũng được, để mình nấu cho cái nồi rau câu nó phải tỏ hơi nước lên như vậy, rồi mình hạ xuống cái lửa nhỏ nha. Như vậy thì khi mà mình đổ rau câu nó không có bị chảy nước. Cái nồi rau câu còn lại thì Diễm cho vào 150 g nước cốt dừa, 50 g sữa đặc có đường. Và mình cũng khuấy cho thiệt là đều. Và nồi rau câu này mình không cần phải chỉnh cái lửa lớn, tại vì mình sẽ để ở đây, mình đợi mình đổ cái lớp rau câu lá dứa trước đó. Mình cứ để cái lửa nhỏ thôi. Mỗi một lớp thì Diễm sẽ múc một muỗng canh là 15 ml ha. Mình đổ nhẹ nhàng lên. Rồi mình đợi khoảng 2 phút cho cái lớp rau câu lá dứa này nó đông lại. Mình nên kiểm tra nha. Đó, mình thấy nó đã đặc nè, hoặc là mình có thể sờ vào, mình thấy cái tay mình nó khô ráo và cái lớp này nó se lại. Vừa đặc ha. Thì mình tiếp tục mình đổ nước rau câu màu trắng lên, cũng một muỗng canh. Lúc nào cái rau câu đổ xong mình cũng giữ trên bếp cho nó nóng nha. Cái lớp rau câu màu trắng này thì Diễm thấy nó nhanh đặc hơn, nhưng mà để chắc ăn thì mình cũng luôn kiểm tra trước khi mình đổ cái lớp rau câu tiếp theo. Và khi đổ mình nên đổ ở cái rìa của cái ly, mình đừng có đổ ngay giữa. Để mình đổ cái rìa nè, cho rau câu nó chảy ra từ từ thì nó không có làm rách cái lớp bên dưới. Mình cứ đổ xen kẽ thì tổng cộng mình có 3 lớp rau câu lá dứa và 3 lớp rau câu sữa dừa. Mình đợi rau câu đặc là mình có thể ăn được, hoặc để ngon hơn thì mình nên cất vào trong tủ lạnh cho nó lạnh ha. Bây giờ Diễm đi làm cái rau câu cà phê. Diễm dùng cái cà phê bột nha, còn nếu mà mình không có thì mình pha nước cà phê đậm đặc cũng được. Cà phê bột thì Diễm dùng 5 g, cái hiệu này của Starbucks nha. Diễm cho vào đây 160 ml nước sôi để mình pha cái cà phê này. Nếu mà mình không thích cà phê mà mình thích cái màu hồng hoặc màu tím thì mình có thể thay thế bằng 160 ml nước lá cẩm cũng được. Rồi mình cũng lấy cái nước cà phê này, mình cho vào cái nồi rau câu 210 g mà mình đã cân ra đó. Cho vào thì mình cũng khuấy cho đều và mình đợi cho cái nồi rau câu cà phê này nó tỏ hơi nước đều là mình mang mình đi đổ được. Còn cái phần mà rau câu màu trắng sữa dừa thì mình làm y như là cái công thức rau câu hồi nãy Diễm vừa chia sẻ.
Đây là flan mà Diễm làm dưới gelatin. Diễm lưu ý là mình phải đợi cho nó đông như vậy ha, để khi mà mình đổ cái rau câu nóng lên nó không có bị chảy ra. Và khi đổ á, mình đổ nhẹ nhàng ha, đổ một lớp thôi, không có đổ thêm. Tại nếu mà mình múc mình đổ thêm vào thì ở dưới nó tan á. Mình đợi đặc rồi mình cũng đổ tiếp cái lớp rau câu sữa dừa. Cũng có tổng cộng là 3 lớp rau câu cà phê và 3 lớp rau câu sữa dừa. Rồi mình đợi cho rau câu nó đông là mình có thể ăn được, hoặc là mình cất vào trong tủ lạnh ha. Khi lấy ra thì Diễm thấy cái flan truyền thống hơi khó hơn. Mình phải dùng cái dao nè, và mình áp sát vào trong cái thành ly. Mình xoay một vòng ha, tại vì cái flan này nó dính vào cái thành ly dữ lắm. Rồi mình úp ngược lại nè. Lúc này thì cái flan nó cũng chưa có rớt ra đâu. Mình phải lấy dao á, và mình khợi nhẹ cái thành để cho cái không khí nó vô, nó có cái bọng khí thì nó mới đẩy cái flan ra được. Đó là như vậy. Còn cái flan mà mình làm dưới gelatin á, thì lấy ra dễ hơn. Mình chỉ cần khợi nhẹ thì nó ra thôi, không cần phải xoay vòng cái ly. Dưới công thức flan truyền thống á, thì Diễm thấy khi mà mình ăn á, nó sẽ có cái vị béo đậm đà và nó tan trong miệng kiểu mềm á, rất là ngon. Kết hợp với cái lá dứa thơm thơm á, Diễm thấy hợp lắm. Còn đối với flan mà mình dùng gelatin á, thì nó cũng có cái độ mềm, nhưng mà Diễm thấy nó hơi dẻo hơn. Về rau câu cà phê á, thì Diễm thấy mình kết hợp với flan cũng rất là hợp. Tại vì nó thơm nè, và nó có cái vị đắng nhẹ. Kết hợp với lại cái phần flan vừa béo á, cũng ngon lắm luôn. Mình cứ lựa chọn công thức sao cho phù hợp với lại những cái nguyên liệu và dụng cụ mình có. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được món flan rau câu thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.